mặc dù còn nhỏ tuổi nhưng mà em biết phụ ngoại quét sân nha. Bé biết rất là chăm lo quét nhà, quét sân, phụ bà ngoại, thấy chưa? Bé rất là giỏi. À, quét giờ rồi kinh lấy rác đi đổ đi con, đi đổ rác nữa. Không sạch rác chứ. Đó rồi, đi đổ rác đi. Bé đi đổ rác nữa nè. Giỏi quá. Em bé giỏi quá, nhìn mẹ cái coi. Rồi lại quét nữa, quét phụ ngoại nha. Nó chưa tới nơi mà nó đổ mặc dù em ấy rất tích cực, em ấy rất muốn phụ giúp ngoại nhưng mà em ấy làm không có được tới nơi tới chốn. Em lấy đi nè, còn mấy lá khó quá luôn ấy con. Cũng kỹ lắm nha, cái nào quét không được cái em ấy nhặt luôn, em ấy nhặt lá lên. Đó. Rồi đi đổ rác luôn con. Đổ ngoài gốc cây luôn nha. Thôi, em ấy rất là nhanh nhẹn. Giúp bà ngoại rất là nhanh nhẹn nha. Chào các bạn đi con. Đây.